Chứng khoán thật dễ. Báo cáo lưu chuyển tiền tệ là gì? Báo cáo lưu chuyển tiền tệ thể hiện dòng tiền ra và dòng tiền vào một công ty trong một khoảng thời gian nhất định, theo tháng, quý hay năm tài chính. Đây là công cụ rất hữu ích để doanh nghiệp và cổ đông thấy được tiền ở đâu và đã chi tiêu sử dụng tiền vào những việc gì. Cấu trúc của báo cáo lưu chuyển tiền tệ gồm 3 loại dòng tiền khác nhau. Dòng tiền từ hoạt động kinh doanh. Đây là dòng tiền liên quan đến quá trình thanh toán với người mua, người bán, người lao động, bao gồm tiền vào là tiền có được từ việc bán hàng, cung cấp dịch vụ. Tiền ra là các chi phí như chi phí mua nguyên vật liệu, tiền trả lương nhân viên, tiền trả thuế thu nhập doanh nghiệp, thuế giá trị gia tăng và các loại thuế phí khác. Các chi phí không phát sinh tiền như chi phí khấu hao, chi phí dự phòng rủi ro sẽ không ảnh hưởng tới lưu chuyển tiền. Dòng tiền từ hoạt động đầu tư bao gồm tiền vào là tiền thu được từ việc nhượng bán, thanh lý tài sản cố định. Tiền ra là tiền chi cho việc đầu tư, mua sắm tài sản mới như máy móc, thiết bị, đồ dùng văn phòng. Cuối cùng là dòng tiền từ hoạt động tài chính, là dòng tiền ra vào liên quan đến tăng giảm vốn chủ sở hữu, nợ vay và cổ tức bao gồm tiền vào, tiền góp vốn từ chủ sở hữu, tiền vay ngân hàng, phát hành cổ phiếu, trái phiếu, lãi tiền gửi ngân hàng, tiền đầu tư từ cổ đông. Tiền ra là tiền trả cổ tức cho cổ đông. Hãy cùng phân tích và đánh giá báo cáo lưu chuyển tiền tệ của công ty NH Coffee. Để tìm hiểu về báo cáo này, bạn hãy đi ngược từ dưới lên. Dòng quan trọng nhất đối với báo cáo này là dòng cuối cùng, tiền và tương đương tiền cuối năm 240 tỷ. Hãy xem xét kỹ xem 240 tỷ này đến từ những nguồn nào. Năm 2020, hoạt động kinh doanh cà phê đã giúp NH Coffee đạt lưu chuyển tiền thuần là 220 tỷ. Cho thấy NH Coffee vẫn đang kinh doanh tốt. Lưu chuyển tiền thuần từ hoạt động sản xuất kinh doanh là chỉ báo quan trọng nhất trong báo cáo lưu chuyển tiền tệ. Và nó phải là một con số tăng trưởng đều đặn. Dòng tiền này có thể giảm hoặc thậm chí là âm trong ngắn hạn, từ vài quý đến 1-2 năm, vì nó có thể bị ảnh hưởng mạnh bởi các thay đổi trong chính sách bán hàng và chính sách trả tiền cho nhà cung cấp của doanh nghiệp. Tuy nhiên, không thể âm trong dài hạn, từ 3 đến 5 năm trở lên, vì dòng tiền và lợi nhuận phải đi liền với nhau. Nếu một doanh nghiệp có lợi nhuận trên báo cáo kết quả kinh doanh nhưng lại không tạo được tiền mặt trên báo cáo lưu chuyển tiền tệ, nó cho thấy doanh nghiệp đó đang bán hàng nhưng không nhận được tiền trong dài hạn từ khách hàng. Như vậy tức là doanh nghiệp đó không thể bền vững được và bạn không nên đầu tư vào. Tiếp theo là lưu chuyển tiền từ hoạt động đầu tư. NH Coffee đã thanh lý tài sản cũ với giá 10 tỷ và cũng chi 50 tỷ để mua tài sản mới. Số tiền đầu tư tài sản cố định này sẽ được phân bổ theo năm và chỉ ghi nhận một phần vào chi phí khấu hao trong báo cáo kết quả kinh doanh. Tuy nhiên, toàn bộ 50 tỷ này sẽ được ghi nhận là tiền chi ra để đầu tư trong năm. Vậy nên, dòng tiền thuần từ hoạt động đầu tư là âm 40 tỷ. Lưu chuyển tiền thuần từ hoạt động đầu tư thường là âm. Nếu dòng tiền âm nhiều, bạn cần xem xét công ty đã đầu tư vào đâu và đầu tư vào dự án đó có mang lại hiệu quả cao hay không. Ngược lại, nếu dòng tiền vào lớn, bạn phải xem xét công ty đã bán tài sản gì, tài sản đó có quan trọng hay không. Cuối cùng là lưu chuyển tiền từ hoạt động tài chính. Có thể thấy lượng tiền công ty NH Coffee nhận được từ hoạt động đi vay là 100 tỷ. Tuy nhiên, NH Coffee cũng bỏ ra 80 tỷ để trả cổ tức cho cổ đông. Vì vậy, lưu chuyển tiền thuần từ hoạt động tài chính là 20 tỷ. Nếu dòng tiền từ hoạt động tài chính lớn, bạn phải xem rằng công ty đó có đi vay nợ nhiều quá hay không và tiền đó để bù đắp hoạt động kinh doanh hay sinh lời cho năm tới. Cộng các con số từ 3 hoạt động trên, NH Coffee có lưu chuyển tiền thuần trong năm là 200 tỷ. Sau khi cộng 200 tỷ với lượng tiền có từ đầu năm là 40 tỷ, đến cuối năm, NH Coffee có tổng cộng 240 tỷ. Như vậy, dòng tiền và tương đương tiền cuối năm thể hiện rằng sau khi kết thúc năm đó, đến thời điểm làm báo cáo này thì lượng tiền công ty đang có là bao nhiêu. Đó chính là ý nghĩa của báo cáo lưu chuyển tiền tệ.